cuộc sống này quá bon chen, con thấy mình lạc lõng giữa dòng đời. Từng đêm về lòng con thắt lại, mẹ ở quê giờ sống thế nào? Cuộc đời con tha phương mấy năm trời, chưa bao giờ con thấy ổn. Cố gom tiền mua chút quà gửi về cho cha. Cuộc sống này lắm gian truân, nơi xứ người toàn những lóc lừa. Mẹ ơi mẹ, giờ con thấy mệt, thèm mâm cơm mai ấm